quân hãy giam cổ Thạch Xuyên vào ngục tối để rạng sáng ngày mai đưa Thiên Kiều về Mông Cổ. Không, em không về, em không về Mông Cổ. À Khắc Thiên Kiều, nếu em không về thì tên Mã Phu này sẽ chịu cực hình kinh khiếp nhất. Cổ Thạch Xuyên. Nếu tiểu thơ còn thương xót cuộc đời tên nô lệ thì tiểu thơ nên về lại với quê hương. Ở lại nơi đây càng thêm khổ, tôi không còn lại gì tất cả. Tôi chiến bại rồi đành chịu bó tay thôi. Người tiến đưa ta về lại quê ương với cát trắng bụi mờ, với bao ước mơ đã tan tành sụp đổ. Với kỷ niệm chưa thành rồi xóa tan đi, mặt trời lên cao em hãy lo thu xếp lên đường mai mốt đây. Trận chiến tàn, anh sẽ về bên em để cùng nhau sum họp và sẽ mang quà về riêng tặng cho em. Đường quang sáng còn xa xăm dịu vời, ngựa chồm chân đang hí rộn bên ngoài. Xin tiểu thơ đừng nán lại nơi sao em khóc? Không biết nữa. Có lẽ là em đã yêu rồi. Em đã yêu, nhưng người ấy là ai? Tại sao em khóc? Một người xa lạ mà em mới gặp lần đầu. Một người xa lạ. Thôi hết rồi. Anh Chu Sa, yêu nhau là có tội phải không anh? Không,
yêu nhau không bao giờ có tội. Nhưng anh chỉ muốn nói với em một điều mà bấy lâu nay anh ôm ấp mãi trong tim. Mà giờ đây đã muộn màng rồi, anh có còn gì nữa đâu để nhớ thương những kỷ niệm trong đời. Mình đã một thời chắc chiêu trong tuổi còn thơ ấu hồn nhiên, để tạo dựng một thiên đường, một thiên đường đầy hoa thơm. Lời anh nói ra đâu hiểu được gì, anh đã buồn đã khổ vì ai, và từ bao lâu rồi, cho mãi đến ngày hôm nay. Đã từ lâu anh muốn nói một điều quan trọng, nhưng vẫn ngậm cắm theo ngày tháng lạnh lùng. Anh muốn nói với một người nỗi đau sâu vì yêu. Còn nhớ anh em là kẻ ngài chinh phạt đêm ngủ trên yên ngựa. Vào hiểm ra nguy chưa bao giờ biết sợ, sao bỗng nhiên nghe buốt lạnh cả tâm hồn. Nhìn áng mây trôi lòng cũng sắc sẽ buồn, lòng dũng tướng chợt nghe mềm yếu khi một lần đối diện với tình yêu. Chưa sang anh đã yêu và vì yêu mà đau khổ, thì chắc hẳn rằng anh hiểu được lòng em. Em muốn bỏ yên cương rời đau phim, xòa tóc mây tô má thắm môi hồng. A Khắc Thiên Kiều, có phải em và người ấy đã hẹn thề nguyện ước? Không, người ta vẫn hững hờ và xem em như kẻ lạ người xa. Trời ơi, kẻ mình yêu lại hững hờ xa lạ, thì còn gì niềm đau đớn nào hơn. Gần gũi tất gan mà như vạn lý quan sang, tình câm nín nên tình đành tuyệt vọng. Tóc mây quằn quại bay trong gió lòng, lòng của em đang bạo động tơi bời. Thiên Kiều ơi, sao chiều nay bỗng nhiên anh lo sợ như đánh mất một cái gì yêu quý nhất. Nếu một mai giữa xa trường anh gục chết, biết ai là người đắp mộ cho anh?